100% hoàn toàn hữu cơ đó. Các bạn thấy cái cây còi cọc không phát triển được mà không có thu luôn các bạn. Còn đây những cái trồng chung với nó mà những cái buồng nè, các bạn thấy những cái buồng nó dài và nó đạt chất lượng đấy, vẫn trên một cái nền hữu cơ các bạn. Nhưng mà việc kết hợp các bạn, mình làm kết hợp giữa đây các bạn, khu vực này là mình sử dụng hữu cơ hoàn toàn 100% các bạn, để chúng tự sinh tự diệt luôn các bạn, ngoại trừ cắt cỏ không ha, ngoại trừ cắt cỏ không, mình vẫn xen dứa nè, các bạn thấy ha, vẫn xen dứa ha, sâu nó ăn nè các bạn, sâu cuốn lá nè nó ăn nè, có con sâu luôn các bạn thấy không, con sâu cuốn lá nó ăn nè đấy, làm hữu cơ 100% luôn ha đấy, sâu cuốn lá nó ăn, sâu chuối đấy, thì các bạn thấy nè, cùng một cái diện tích, cùng một cái khu vực mình thử nghiệm ha, cùng lúc trồng mà các bạn thấy có nhiều cây chuối nó không phát triển luôn các bạn, nhiều cây chuối trồng 5 tháng 6 tháng rồi, các bạn thấy đó là hữu cơ 100% luôn các bạn, không tác động vật lý gì thì nó luôn, không phân không thuốc, không có gì hết luôn các bạn, sâu mà nó còn ăn là các bạn thấy rồi đó, nó đục lỗ nữa đó, các bạn thấy không. Nên khi mà mình nói các bạn đầu tư vô bất cứ một cái nền nông nghiệp nào, một cái phương pháp nào, các bạn phải tìm hiểu thật kỹ nha. Thậm chí là khi mà đầu tư hữu cơ để làm về phân thuốc hữu cơ thì các bạn phải có một cái nền vốn nha. Mình nói là nền vốn nha, cực kỳ lớn các bạn, để có thể những cái cây này nó sinh trưởng phát triển tốt được. Vậy đấy là mình đang kết hợp cái nền hữu cơ này, đấy, phương pháp canh tác hữu cơ này, thì để so sánh cho các bạn thấy rằng cái nền nông nghiệp hiện đại kết hợp với hữu cơ, mình sẽ cho ra cái phương pháp bán hữu cơ như thế nào để thật sự tốt nha, thật sự có cái lợi nhuận bù cái chi phí. Chứ còn nếu thật sự mà các bạn làm tự nhiên, các bạn làm trong hộ gia đình, các bạn làm diện tích nhỏ thôi, thì các bạn có thể nuôi sống được bản thân và gia đình là ổn rồi. Nhưng mà để mà có thể phục vụ mọi người một cách tốt hơn thì các bạn phải lưu ý cho mình là nên chọn cái phương pháp canh tác nó thật sự tốt. Ở đây mình muốn nói là không phải cái vấn đề về canh tác hữu cơ hay canh tác theo nông nghiệp hiện đại nó độc hại, mà là cái việc mà nông dân chúng mình á, mình là một người nông dân mà lạm dụng phân thuốc, mình dùng từ ở đây là lạm dụng phân thuốc nha, thì nó sẽ gây ra cái ảnh hưởng, nó làm xấu đất. Thì khi mà các bạn canh tác nè, đây là cái mô hình bán hữu cơ này của mình này, là kết hợp giữa phân bón định kỳ nè, giữa cái phương pháp canh tác nông nghiệp hiện đại kết hợp với hữu cơ luôn các bạn, thì sẽ cho ra được, các bạn thấy là những cái thơm nè, nó phát triển kinh khủng luôn các bạn. Đây đấy, cùng lúc các bạn thấy những cái bụi lớn lớn đó, cùng lúc với những cái cây trồng ngoài kia luôn các bạn, thì các bạn thấy rồi những cái gốc chuối này, các bạn thấy nè đấy, các bạn thấy là rất là đẹp luôn ha. Ở đây nữa là các bạn đấy, bên kia hoàn toàn khu vực này là bán hữu cơ này các bạn. Thì để mà có thể kết hợp được một cái khu vực như thế này thì thứ nhất là các bạn phải có cái sự am hiểu về các loại thuốc, các loại phân bón nè, kiến thức về hữu cơ nè, kiến thức về nông nghiệp hiện đại nè, về cách tưới đi phân nè, cách giãn cách thời gian cách ly nè, cách nuôi cái nền đất nha các bạn. Các bạn biết đây chả phải là đất tốt gì hết, các bạn biết được những cái thời điểm mà mình canh tác nè, đây là nền đất đá Hà Ly nha các bạn, hay còn gọi là đất sét đó. Đây các bạn, đây các bạn, đá Hà Ly hay còn gọi là đất sét ha. Mà để cho ra một cái lớp phủ như thế này, mình đã cắt xạ cỏ không dưới 20 lần, hư biết bao nhiêu con dao các bạn, mới cho ra một cái nền như thế này. Mình nhổ cỏ lên để cho các bạn xem kỹ hơn ha. Nên tại sao mà mình có những cái nền nông nghiệp mình sẽ kết hợp lại với nhau để cho ra một cái cách canh tác tốt nhất. Nhưng nha, đôi khi là cái việc mà diệt trừ sâu bọ và xịt thuốc cỏ nè, diệt trừ mầm cỏ là tuyệt đối cấm nha các bạn. Tuyệt đối cấm, những cái gì mà nó liên quan đến cái nền đất này là tuyệt đối cấm. Lý do khi mà các bạn diệt đi cái lớp phủ bề mặt, cái lớp cỏ này, thì những cái vi sinh vật hoạt động trong đất nè, những cái bộ máy phân giải chất hữu cơ nè, những cái vi sinh vật khuẩn có lợi, chúng sẽ hoàn toàn mất đi. Và khi chúng mất đi rồi
thì cái nền đất nó sẽ càng ngày càng trở nên khô cứng và chết các bạn. Thì các bạn không thể nào mà nuôi những cái cây chuối to hoặc là những cái cây ngắn ngày trên một cái nền đất hoặc là cây công nghiệp ha, lâu năm. Tùy vào cái cách bạn canh tác cũng như là cái sở thích của bạn mà bạn canh tác. Thì khi mà các bạn diệt hết thì không còn một cái gì ở dưới đất nữa. Các bạn cảm thấy cái nền đất nó sạch, chống sâu bệnh. Còn đối với mình thấy được đó là một cái nền đất chết các bạn. Các bạn dùng từ là đất chết. Mà khi một cái nền đất chết rồi, chúng không thể nào mà nuôi sống một cái cây. Đây, về mặt sinh lý, về mặt hóa học, về mặt cấu trúc đất hoặc là về mặt khoáng chất dinh dưỡng, thì một cái nền đất chết khó để có thể mà nuôi được một cái cây như thế này, sinh ra một cái buồng lớn mà không lạm dụng phân bón hóa học, thuốc bảo vệ thực vật. Đây, thì đối với mình, trong cái quá trình mình thử nghiệm thì mình sẽ va vấp, mình thất bại, mình gặp nhiều cái sự công kích, nhưng mà mình vẫn tiếp tục các bạn. Đối với một số bạn bảo là mình đang canh tác hữu cơ, tại sao là mình bón phân hóa học, tại sao mình nói về thuốc bảo vệ thực vật, tại sao mình nói về những cái quy trình làm đất, quy trình canh tác, thì mình vẫn nói thẳng với các bạn từ lúc đầu rồi, mình đang trong quá trình thử nghiệm nè, học tập và sáng tạo, tìm ra những cái phương pháp canh tác tốt nhất trên từng loại đất ha các bạn. Đất Hà Ly cũng được, rồi đất sét cũng được, đất cát cũng được, đất thịt cũng được. Và trong một cái nền nhiệt khí hậu ở khu vực của mình là nóng, khô cằn và sỏi đá, thì mình phải tìm kiếm những cái phương pháp và cách canh tác tốt nhất để mình có thể chia sẻ lại, để những người đi sau mình để những anh em làm về nông nghiệp có một cái nhìn đúng đắn hơn về cái nền nông nghiệp mà kết hợp giữa làm hữu cơ và nông nghiệp hiện đại để cho ra cái năng suất. Tất nhiên là khi mà các bạn làm hữu cơ, đúng không, thì mình nói thẳng với các bạn là các bạn phải có cái nguồn vốn cực lớn, cực kỳ lớn các bạn, để các bạn đắp vô cái chi phí thử nghiệm. Giống như mình lúc mà chưa mở rộng diện tích đó các bạn, làm có đâu 200 m², 300 m², 400 m², không đủ ăn các bạn. Đi làm ở ngoài đắp vô chi phí, một năm trời không có nguồn thu luôn. Đó là cái giá phải trả cho việc mà mình quá lệ thuộc vào cái nền nông nghiệp hữu cơ mà mình muốn. Vì trên một cái nền đất xói mòn bạc màu, đất đá nha các bạn, dùng từ là đất đá ở đây các bạn sẽ thấy rõ hơn nè, dùng từ là đất đá ngay các bạn, đất đá, đất sét Hà Ly thì các bạn có thể canh tác như thế nào để những cái cây các bạn sinh trưởng phát triển tốt như thế này, cho ra những cái buồng chuối chất lượng hoặc là cái sản phẩm chất lượng, thì buộc các bạn phải thử nghiệm. Và trong quá trình thử nghiệm là chỉ có chi không có ra các bạn, không có thu các bạn, chỉ có ra thôi không có thu. Các bạn thấy là chỉ có ra thôi không có thu. Và để mà có thể duy trì được chi phí thì cực kỳ lớn, rồi cái niềm đam mê quyết tâm phải cực kỳ lớn đó các bạn, không bỏ luôn, bỏ cuộc ngay từ đầu. Vì thực tế là đâu phải ai cũng điên giống như mình dùng từ là điên các bạn, để có thể phát triển những cái mô hình thật sự sạch, hòa thuận với tự nhiên, không lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật, không lạm dụng phân bón hóa học, rồi tìm ra những cái phương pháp canh tác hữu cơ thích hợp với từng vùng đất. Như cái vùng đất như thế này các bạn thấy nó giống như ngoài kia mình nói đó, 100% hoàn toàn hữu cơ đó. Các bạn thấy cái cây còi cọc không phát triển được mà không có thu luôn các bạn. Còn đây những cái trồng chung với nó mà những cái buồng nè, các bạn thấy những cái buồng nó dài và nó đạt chất lượng đấy, vẫn trên một cái nền hữu cơ các bạn. Nhưng mà việc kết hợp các bạn, mình làm kết hợp giữa phân hóa học định kỳ đó, không sử dụng thuốc sinh trưởng nha các bạn. Những cái loại tất cả trên cái khu vực đất của mình là không diệt thuốc cỏ nè, không sử dụng thuốc tăng trưởng nè, vì mình muốn thử nghiệm thử xem trong cùng một cái thời gian mà mình làm việc, trong cùng một cái thời gian mà mình trồng cây, trong cùng một cái khoảng đất khí hậu chung, thì cái phương pháp canh tác nào nó sẽ mang lại hiệu quả cao nhất. Mình đang thử nghiệm các bạn, vẫn đang còn trong quá trình thử nghiệm. Thì sau khi kết thúc thử nghiệm thì mình mới bắt đầu mở rộng cái quá trình mình làm lên nha. Ở đây mình không nói đúng hay sai gì hết. Ở đây đối với mình chả có đúng hay sai. Đối với mình là chỉ có
học tập, thử nghiệm, làm việc sáng tạo, tìm ra những cái phương pháp tốt nhất để áp dụng vào nông nghiệp. Rồi hạn chế, gọi là hạn chế tối đa nhất thuốc bảo vệ thực vật nè, phân bón hóa học nè, để mang lại cái sự sinh trưởng, sinh sống cho đất ha. Lúc nào đất qua quá trình mình canh tác sẽ càng ngày càng tốt hơn các bạn. Cái đám rau dền của mình các bạn, bây giờ mình ăn ha, thứ này không xịt gì luôn, lỗ các bạn thấy không? Sâu nhiều khi thiếu điều cũng bắt được vài con nữa, bự lắm. Đó, mình chứng minh các bạn đấy, đây là canh tác hữu cơ thuận tự nhiên đấy. Mình vẫn có những cái khu vực mà mình làm để mình thử nghiệm, những cái khu vực hoàn toàn không sử dụng hóa chất, không sử dụng bất cứ một cái gì trên đó, và để hoàn toàn tự nhiên. Năng suất thì nó thấp các bạn, nhưng mà bù lại thì được cái nó sạch đấy. Nhưng mà để phát triển nó trên một cái diện rộng là không thể nào nha các bạn. Mình vẫn nói một từ là không, dùng từ không thể luôn các bạn. Vì khi mà phát triển trên một cái mô hình diện tích cỡ 1 hectare đổ lên, 10.000 mét vuông đổ lên, thì phải có những cái bài toán hoạch định nè, về giá nè, về đầu ra nè, về làm thương hiệu nè, về cái năng suất nè. Nếu mà giá cả thấp, năng suất lại không có nữa, chi phí đầu vô lại cao, thì các bạn làm hữu cơ để làm cái gì các bạn? Để giết cái tinh thần của mình hay làm gì? Thì mình chỉ suy nghĩ như vậy thôi. Vì căng não lắm các bạn, để trả thuế nữa nè, để trả thuế nè, để tạo công ăn việc làm cho anh em chung chí hướng nè, để tạo một cái vùng đất gì đó, thay vì mình bỏ quê mình lên phố, mình ở lại cái vùng đất của mình để mình phát triển nông nghiệp, để mình làm ra những cái sản phẩm tốt nhất. Các bạn thấy khu vực này mình làm thử nghiệm mấy năm trước nè, cũng trên nền đất đá luôn các bạn. Đây, trên nền đất đá luôn các bạn. Thu hoạch hết rồi, bắt đầu thu hoạch qua lứa này, lứa thứ 4, lứa thứ 5 rồi các bạn. Thì bắt đầu nó bắt đầu nó cõi các bạn, nhưng mà nó vẫn cho năng suất cao nha các bạn. Như một bụi như thế này thì ăn từ 3 đến 4 cây. Các bạn thấy là những cái quầy chuối này nó vẫn bự to ha, giống như thế này đấy. Thì khi mà mình chứng minh, mình làm việc, học tập, sáng tạo thì mình cho ra những cái kết quả đó các bạn. Đó, những kết quả thực tế của mình đó. Đấy là khu vực này là khu vực bán nông nghiệp hữu cơ. Đó, sự kết hợp trên nền đất hữu cơ và bổ sung định kỳ khoảng 3 tháng đến 3 tháng rưỡi một lần phân bón NPK. Đó, và những cái khu vực nào bên kia là khu vực bán nông nghiệp luôn, còn khúc dưới đó mình mới gọi là tự nhiên nha các bạn, là mình để tự nhiên luôn á. Thì mình sẽ làm như vậy để các bạn phân biệt ra là khu vực nào có sự kết hợp giữa tự nhiên, khu vực nào để tự nhiên, khu vực nào bán nông nghiệp hai bên, và khu vực nào là hoàn toàn hóa học luôn. Thì mình trên cùng một diện tích đất nha các bạn, nền khí hậu, cách canh tác, thì mình làm như vậy để mình có thể ghi lại được cái quá trình những cái cây sinh trưởng và phát triển. Cái mô hình nào, phương pháp nào là tối ưu nhất, tối đa nhất lợi nhuận nè, về chi phí nè, về công sức nè, có lời một tí để có thể nhân trên cái diện rộng, để mình có thể làm thương hiệu, mình sản xuất những cái thực phẩm thật sự sạch đến tay người tiêu dùng. Còn không có khái niệm đúng hay sai các bạn, nó chỉ phù hợp hay không phù hợp thôi. Nó phù hợp với mảnh đất này, khí hậu này, khu vực này, với cái nền tài chính mà mình hiện đang có. Có thể sau này khi mà mình phát triển lên, mình mở rộng cái quy mô ra, mình có nhiều cái nguồn lực hơn, thì mình sẽ chú trọng nhiều hơn vào cái hữu cơ các bạn. Về cái nền hữu cơ, có thể là cái sản lượng nó không đạt cao, nhưng mà cái chất lượng thì nó từ từ nó nâng lên. Còn hiện tại mình đang thử nghiệm trong 3 cái khu vực của mình, thì mình thấy cái khu vực bán nông nghiệp hữu cơ này, đây khu vực này, lại khu vực ở trên kia, thì nó cho lại cái hiệu quả cực kỳ cao các bạn. Trên nền hữu cơ nha, các bạn bón phân hóa học định kỳ 3 tháng rưỡi cho mình một lần, với cái sản lượng rất là ít nghe, với khoảng một bao thôi. Khu vực này khoảng 4 sào rưỡi các bạn, mà bón cỡ một bao NPK thôi, vài trăm ngàn thôi. Nhưng mà các bạn thấy là cái chất lượng buồng chuối không? Mà mình đã ăn mấy lần rồi nha các bạn nha. Một buồng như vậy tới 5 đến 7 cây. Mà các bạn thấy là cái buồng trung bình nó toàn 25 kg đi lên không các bạn. 11 nải, có quầy 12 nải, có quầy 10 nải như các bạn thấy. Thì mình đưa ra kết quả ở cái khu vực này. Các bạn nên ở khu vực Bình Thuận nha các bạn. Ở khu vực mình là Hàm Thuận Nam cũ á, Hàm Kiệm, Hàm Thuận Nam, Bình Thuận. Thì bây giờ chuyển qua là Hàm Kiệm, Lâm Đồng.
thì các bạn nên áp dụng cái phương pháp là canh tác trên nền hữu cơ và bón phân định kỳ cho những cái cây chuối là cây hàng năm nè. Thì cái cây lâu năm thì các bạn có thể bổ sung nhiều hơn một tí, nhưng cây ngắn ngày thì hầu như là canh tác trên cái nền hữu cơ mà bón phân định kỳ thì rất là tốt các bạn. Cây sinh trưởng phát triển mình nói là cực kỳ tốt luôn. Đó là cái phương pháp mà mình làm. Còn hữu cơ hay không hữu cơ, hóa học hay không hóa học, kết hợp cả hai. Tại sao mình không đi theo hướng đó các bạn? Tại sao mình không kết hợp cả hai giữa cái phương pháp canh tác hiện đại và canh tác truyền thống? Mình cho ra bán tổng hợp tự nhiên như thế này, bán hữu cơ thì nó cho ra một cái sản lượng các bạn cực kỳ cao, và nó cũng thân thiện với môi trường. Thì ở đây mình chỉ nói là cái sự phù hợp thôi nghe, còn đúng hay sai thì để thời gian để mọi người có cái sự cảm nhận nha. Chứ khi mà các bạn nói hoàn toàn hữu cơ 100%, mình là người đang trực tiếp làm hơn 2 năm nay thì và mình cảm nhận được cái nguồn vốn mà làm hữu cơ tự nhiên 100%, mình nói với các bạn là chuyện không thể nhân lên trên quy mô, trên diện rộng nha các bạn. Vì thực tế nè, trong đó nó có ô nhiễm về nguồn nước và không khí. Các bạn kiểm soát được chất lượng của không khí và nguồn nước hay không? Mình chỉ đảm bảo như thế thôi. Các bạn chỉ có thể không diệt cỏ nè, hoặc là diệt cỏ, không sử dụng phân bón hóa học nè, hoặc là sử dụng phân bón hóa học. Các bạn không thể nào mà kiểm soát được cái môi trường về cái sự ô nhiễm không khí hay là nguồn nước nha các bạn. Vì thực tế các bạn lấy cái mạch nước ngầm đi nữa thì các bạn có kiểm định được nó là ô nhiễm hay không nha. Nên mình nói có những cái thứ mình có thể kiểm soát thì mình sẽ kiểm soát, còn những thứ mình không thể kiểm soát thì mình không nên kiểm soát. Hãy tập trung vào cái thế mạnh của các bạn. Cuối cùng mình xin chúc cho tất cả các bạn luôn đam mê nông nghiệp tự nhiên, luôn tìm tòi sáng tạo trong cái ngành nông nghiệp một ngày mới tuyệt vời, và kiên trì kiên định với ước mơ của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.